Ok, xin chào các bạn đến với channel tập kích tam. Hôm nay thì mình sẽ review về cây KSG. Để KSG và vũ khí phụ của mình đó chính là cây 19mm. KSG thì mình sẽ đi zombie. Ôi vãi. Chết em rồi ơi, em ngu người. Thanh niên ngu người. Cận chiến đi. Cận chiến nào. Lên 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 lá lên. Cận là cận nào cận là cận nào cận. Cận chiến đi. Ôi vãi 5-0. Cái em này vui tính nha, vui tính nha. Rồi bây giờ mình đi rank và cho thấy cái đam giữa KSG với người là như thế nào. Chạy đâu bom. Toàn mấy thằng tên láo như hot boy. Nghe cái tên muốn đập vô mặt. Ơ sao tay sườn quá rồi ơi. Sorry các bạn nhé. Chả em nào tới kiếm luôn. Em này thụ động kìa. Ôi vãi. Ôi vãi. Ôi vãi. Thật là vãi. Vãi cả linh hồn. Bắn đi. Bắn đi. Hay quá em ơi. Nó đang đứng cạnh bom ấy. Nhiều quá. Ôi ngu người. Rồi đi đường vòng. Không cầm bom nữa. Ức chế rồi. Cái hình niệm có kia hết rồi. Gì đâu. Lên. Trong. Lại nữa. Chán thế. Không nói. Mình cảm thấy mình rất ức chế cái tuổi đứng ở khu A này nhá. Sợ thật luôn ấy. Chắc cầm súng lục quay giết tụi nó quá. Đặt bom đi. Sự hơn là phải ngồi chờ 30 giây. Nếu như mà bây giờ tem kia thắng thì mình vẫn có thể lấy huy chương vàng, vẫn có cơ hội. Này từ đây à. Bắn đi. Hay em quá em ơi. Kì. Lên.
phát headshot chết ngay nhá. Chết ngay lập tức luôn nha. Không nói nhiều nha. Nghe chưa nha. Ngu người. Thật đứng ngu người. Có thể nói em bây giờ là ngu người. Hello. Where are you now? Hello. Không thấy. Ô không em không nhặt bom đâu nha. Em không nhặt bom đâu nha. Rồi. Lẹ vậy. Cứu ấy. Bắn đi. Rồi. Người lại được sao? Đúng rồi. Đấy, bắn đi. Bắn. Nghiền. Hay quá. Thắng luôn. Xem con hát phấn đi rồi. Ok. Tạm biệt các bạn nha. Hẹn gặp lại trong các